Ê, Khi lâm chung, Einstein từng để lại một câu nói đầy ẩn ý. Ông nói rằng mình là người Thanh Hóa, nghe tiếng rô khoan nhớ tình sông Mã, chứ nói rằng mình là người quê Thanh của dòng sông Chu xuôi ánh mắt long lanh viền đông sơn. Để bắt đầu thì tôi muốn nói là mặc dù tôi không có thiện cảm với bà này, nhưng tôi không có tư thù cá nhân gì đâu nhá. Video này mang mục đích cợt nhả là chính thôi. Hơn nữa là sự việc này xảy ra vào lúc tôi đang ôn thi đội tuyển lớp 12 ấy, nên lúc đấy tôi không có quá nhiều thời gian để hóng cái drama này. Và bây giờ sau khi xem lại video này thì tôi kiểu cái này quá hay, tôi phải yáp về nó mới được. Và chúng ta bắt đầu nhé. Cho những ai đã quên mất bà này là ai rồi thì tên bà này là Hiền, hay còn từng được biết đến với cái tên là Kim My. Và một ngày đẹp trời năm 2022 hay sao ấy, thì bà Kim My này thức dậy, xong bà kiểu hay là bây giờ mình quay một video kể cho mọi người về quá khứ đi kiếm tiền trên Tinder nhỉ. Và kết quả là chúng ta có video này. Thực ra là bà này còn có mấy video khác vào thời điểm đấy cơ, như là mình không sinh ra để đi làm, bạn cũng thế, mình bịa CV để xin việc như thế nào, và còn nhiều video khác nữa. Nhưng mấy cái này các bạn tự xem nhé. Lên YouTube tìm kênh này là ra cả một đống luôn. Thực ra là có rất nhiều người thắc mắc nhé, là mình không có công ăn việc làm, mình thất nghiệp, mà làm thế nào mình có thể sống được ở Hà Nội từng đấy năm. Thì mình muốn nói là có một cái cách mình kiếm tiền, đó chính là mình kiếm tiền thông qua Tinder. So yeah, bà chị này lúc đấy thất nghiệp và vẫn sống được ở Hà Nội trong một vài năm qua việc kiếm tiền trên Tinder. Thực ra đây không hẳn là kiếm tiền nhưng mà sao cũng được. Bà này dành ra một vài phút nói về cái profile của mình trên Tinder, về việc bà này không thích chụp ảnh, sợ camera nên thường để mấy cái ảnh là meme hoặc là mấy thứ ngẫu nhiên khác. Sau đó phần mô tả thì để mấy câu pick up lines hay là mấy câu buồn cười khác, tôi đoán vậy. Và hai đối tượng bà này nhắm đến là: một, có tiền; hai là có học thức. Match được với những người mà họ cũng có tiền hoặc là họ cũng có học thức chẳng hạn. Đối với mình thì là như thế, vì mình thích những con người như thế ngày xưa. Thực ra chắc là nghiêng về cái thứ nhất nhiều hơn đấy. But ok. Thực ra mình cũng không phải là quốc sắc thiên hương gì đến cái mức là cứ ai gặp một cái là đã dâng tiền cho mình, không phải kiểu như thế. Và mình hiểu là bản thân mình đến bây giờ không có nhan sắc, không có bằng cấp, mình chỉ có thể dùng não thôi, mình chỉ có thể dùng tất cả những gì mình có. Về chuyện kiếm tiền thì bà này cũng thừa nhận là mình không phải kiểu đẹp đến mức mà ông nào nhìn phát là bắn tiền ra luôn ấy, cũng không có bằng cấp nên là phải sử dụng não, lòng tự trọng, danh dự, nhân phẩm, nói chung là mọi thứ mình có để móc được tiền của người kia. Nhưng mà nha, không có bằng cấp nhưng lại thích kiểu người có học thức thì có hơi tham vọng quá không? Bà này đã nghe qua câu mây tầng nào gió tầng đấy chưa? Tiếp theo thì bà này nói về 4 loại tiền kiếm được trên Tinder. Thứ nhất là tiền hàng ngày. Đầu tiên đó chính là những cái khoản tiền mà rất là hàng ngày. Khi mà mình match với cả một người hoặc khi mà mình gặp một người ở bên ngoài, thì đến cái lúc mà kết thúc cái buổi hẹn hò đấy hoặc là kết thúc cái buổi gặp nhau đấy, mình hay có xu hướng bảo người đấy là anh có thể đưa em về được không? Hoặc là một kiểu khác, đó chính là mình tự đi về thì mình sẽ bảo họ là em không có tiền mặt ở đây, hoặc là anh có thể đưa tiền mặt cho em và sau đấy em chuyển khoản cho anh được không? Đấy, để em có thể đi taxi về vì đây không có tiền mặt. Phản ứng của tất cả mọi người đó sẽ là họ sẽ không bao giờ cần mình chuyển khoản cả và họ sẽ đưa cho mình tiền mặt. Và thế là mình đi Grab thế thôi. Hiểu đơn giản thì tiền hàng ngày ở đây nghĩa là tiền bà này xin được để đi taxi về ấy. Nhưng sau khi xin được thì bà này sẽ đi Grab. Tôi thấy ở đây Grab cũng có ô tô này, nhưng mà tôi đoán là bà này sẽ không đi ô tô đâu, bởi vì như thế nó sẽ tốn tiền ấy, trong khi bà này cần số tiền này để làm việc khác nữa. Thì bạn hãy hiểu là ví dụ một ngày gặp một người hoặc là 2 ngày gặp một người đi chăng nữa nhé, thì một tháng mình cũng phải tầm vài triệu rồi, thế là đủ ăn rồi đúng không? Thì đấy là cái tiền rất là hàng ngày và là cái tiền mà mình phải chủ động. Nếu như mà mình quẹt được nhiều người, mình Nghĩ lại cảm giác giống như là marketing hoặc làm sale vậy. Ok, bởi vì tôi là một con gà công nghiệp, tôi không hiểu rõ lắm về cái việc làm marketing và làm sale là gì ấy, nên tôi đã hỏi ChatGPT. Thì đây là những gì nó nói. Marketing là tất cả những hoạt động nhằm hiểu khách hàng là ai, họ cần gì, muốn gì và làm thế nào để họ biết đến và quan tâm sản phẩm của mình. Còn sale là tư vấn, thuyết phục khách hàng và bán sản phẩm cho họ. Thế những gì bà này làm có liên quan gì đến marketing hay sale đâu? Bà đấy đúng theo nghĩa đen chỉ là đang gián tiếp xin tiền người khác thôi mà. Lý do tôi nói là gián tiếp xin tiền là bởi vì bà này không nói thẳng ra kiểu anh ơi cho em xin tiền để em đi bắt taxi về. Không, bà này không nói thế. Bà ấy sẽ nói kiểu anh ơi em không có tiền mặt ở đây, anh có thể đưa em tiền mặt và sau em sẽ chuyển khoản lại cho anh được không? Nhưng bà này biết thừa là người kia sẽ không yêu cầu chuyển khoản lại, nghĩa là họ sẽ cho bà này số tiền đó luôn. Thì đây, ăn xin gián tiếp là như vậy đấy. cái tiền thứ hai đó chính là cái tiền mà khó khăn hơn một chút, khi mà mình viết profile hộ người khác hoặc là mình giúp một ai đấy làm một cái việc gì đấy trên Tinder. Thứ hai là tiền viết profile hoặc tán gái hộ người khác.
Bà này sẽ nói chuyện với một số ông mà cần người viết profile để hút gái hơn trên Tinder ấy, kiểu vậy. Bà này sẽ hoạt động giống như một huấn luyện viên hẹn hò luôn, dating coach ấy. Bà này sẽ bảo họ phải để ảnh như thế nào, viết pick up line như nào. Nói chung là ép khuôn họ theo một công thức mà tôi không chắc là họ có hút nổi ai không ấy. Nhưng có một thứ mà tôi chắc chắn sẽ xảy ra, đó là bà này sẽ kiếm được tiền. Một trường hợp khác là bà này gặp một đối tượng không biết nói chuyện với gái nên là họ đã đưa ạc của họ cho bà này và bảo bà tán gái hộ mình. Damn bro, nhờ người khác tán gái hộ luôn à. Và sau đó thì người này không chuyển khoản cho bà này nhưng có gửi rất nhiều đồ ăn, hoa quả các kiểu ấy. Nói chung là vẫn có lợi nhuận. Thứ ba là những khoản tiền mà bà này gọi là tiền từ trên trời rơi xuống. Bởi vì những khoản tiền này nó thường đến vào lúc bà này kiểu hết sạch tiền luôn ấy. Vì mình nhớ là có một lần mình có hẹn gặp một người ở quán cà phê và người đấy có nhắn tin cho mình là anh ra muộn một lúc. Và mình mới nói là nếu như mà anh ra muộn thì em sẽ tính tiền. Bà này kể là trong một lần đi date thì người kia xin phép đến muộn. Vì đang không có đồng nào nên bà này nảy ra một ý tưởng điên rồ, đó chính là phạt người kia muộn 1 phút là phạt 100.000 và họ muộn 30 phút. Nên khi đến nơi thì họ gửi bà này 3 triệu. Đến đây thì một số bạn có thể đang thắc mắc là tại sao ông này lại bỏ ra 3 triệu cho một người red flag như thế ấy. Và tôi hiểu các bạn, nếu tôi là ông đấy thì tôi cũng sẽ hủy luôn buổi date này sau khi nghe bà này nói thế. Nhưng đây là giả thiết của tôi, các bạn có thể tin hay không cũng được nha. Đó là ông này rất giàu và chúng ta không dạy người giàu cách tiêu tiền. Khi ai đó có nhiều thời gian thì họ sẽ muốn kiếm nhiều tiền hơn. Khi ai đó có nhiều tiền hơn thì họ sẽ muốn có thêm thời gian. Vì thế nên những người giàu họ sẵn sàng bỏ tiền ra để mua thời gian nếu có thể. Và những gì xảy ra sau đó khá hợp lý với giả thiết của tôi nha. Đó là khi buổi hẹn này kết thúc thì ông này bảo bà này kiểu nếu em đi với anh thì em sẽ được nhiều tiền hơn. Nhưng bà này từ chối và đi về nhà với số tiền 3 triệu kia. Thực ra là hết cái buổi hẹn đấy họ cũng bảo mình là nếu như em đi với anh thì em sẽ được nhiều tiền hơn. Thế nhưng mình ngu gì, mình chỉ cần cầm 3 triệu lắm rồi. Và thế là mình ôm tiền và mình chạy thôi. Đủ, thế tính ra ông này có khi là sugar daddy luôn ấy nhỉ. Đấy là cái lúc mà mình hiểu ông trời đang giúp mình hoặc là vũ trụ đang giúp mình. Đó chính là khi mình không có tiền, ông trời sẽ gửi tiền đến cho mình. Tôi có cảm giác hơi bị cấn với đoạn này ấy. Kiểu bà này nói là khi nào bà cần tiền thì ông trời sẽ gửi tiền đến cho bà ấy. Nhưng thực tế thì bà ấy chỉ đang moi tiền người khác thôi mà. Bây giờ giả sử như ông trời có thật đi thì cũng không có chuyện ông ấy kiểu ok, bây giờ mày hết tiền đúng không? Mày đi chơi với thằng này, nó có nhiều tiền lắm và tao nghĩ nó sẽ đến muộn khoảng 30 phút nên mày cần phải chơi kiểu phạt tiền 1 phút 100.000 ấy. Thế là mày có 3 triệu rồi. Vậy đái thật. Và cuối cùng số 4, tiền mình kiếm mỗi khi mà dịp Tết đến xuân về các bạn ạ, đặc biệt là sau Tết nhá, không phải là trước Tết đâu. Đến cái ngày mà mọi người đã đi làm lại rồi ấy, đấy là lúc mà mình sẽ quẹt Tinder nhiều nhất có thể. Thứ tư là tiền sau Tết, và đúng kiểu người thành công thì có lối đi riêng ấy. Trong khi người khác thì đi làm trở lại thì bà này chỉ việc ngồi nhà và quẹt Tinder nhiều nhất có thể ấy. Và bà này sẽ chuẩn bị một tập lì xì mỗi cái 20.000 và tặng nó cho người kia khi mà đi date với họ ấy. Đúng như bà này dự kiến, người kia sẽ cảm thấy bất ngờ vì lớn rồi mà vẫn được lì xì ấy, và họ chưa chuẩn bị gì cho bà này cả nên là họ cũng mừng tuổi lại. Và đây mới là phần hấp dẫn này. Và thế là phản ứng chung của tất cả mọi người đều là thôi anh chưa chuẩn bị gì cho em, anh cũng mừng tuổi em này. Và thế là chả lẽ họ lại rút 20.000 ra đúng không? 50.000 cũng không, ít nhất cũng phải là 100.000, thực ra ít nhất là 200.000. Tôi cảm thấy tệ cho những người đi date với bà này vào dịp sau Tết ấy. Tưởng tượng họ có khả năng đọc suy nghĩ của người khác đi. Sau đó họ thấy bà này nghĩ kiểu ok, tao sẽ làm mày bất ngờ bằng việc lì xì cho mày 20.000 và sẽ không có chuyện mày mừng tuổi tao 20.000 đâu. 50.000 cũng không, ít nhất phải là 100. Thực ra ít nhất phải là 200 cơ. Đây còn không phải là được lì xì nữa rồi, đây là bị lì xì ấy. Và bà này áp dụng cách kiếm tiền như thế với rất nhiều người nên chắc chắn là sẽ kiếm được khá nhiều tiền sau mỗi dịp Tết ấy. Tôi cảm nhận được một sự tiêu chuẩn kép ở đây ấy. Kiểu bà này cho mình cái quyền được lì xì người khác 20.000, nhưng nếu họ lì xì lại 50.000 thì như thế lại là không được trong mắt bà đấy. Kiểu ít nhất cũng phải là 100-200 ấy. Tôi xin lỗi nhưng lối suy nghĩ này nó bị trơ trẽn thế nào ấy. Và 4 cách kiếm tiền này chưa phải là tất cả đâu, hình như là còn nhiều trường hợp nữa cơ, nhưng bà này không nhớ. Theo bà này kể là có một vài người còn chả biết bà này nghĩ như thế nào nhưng mà vẫn chuyển tiền cho bà đấy rồi. Nhưng mà đã có những người họ không biết mình là ai, họ chưa gặp mình mà họ đã chuyển khoản cho mình rồi. Những người này hoặc là đại gia hoặc là sim. Tôi chỉ nghĩ được 2 trường hợp như thế thôi. Sau đó thì bà này nói là một số cách ở trên không phải ai cũng áp dụng được, rồi khẳng định là mình có kỹ năng bẩm sinh trong việc đánh hơi được đối tượng tiềm năng để áp dụng mấy phương thức kiếm tiền ở trên. Các bạn không nghe nhầm đâu, đánh hơi đấy. Mình phải xem là cái đối tượng đấy có tiềm năng hay không. Đấy, tất cả mọi thứ tổng hòa nó là một cái gì đấy mà
bẩm sinh, mình sinh ra đã có rồi. Mình đã biết cách đánh hơi xem đối tượng nào là tiềm năng này, rồi thì ai là người có thể dùng cái bài nào được này. Bà này có biết cụm từ đánh hơi nó phổ biến với loài chó nhất không vậy? Dù sao thì đoạn tiếp theo đã khiến tôi khá là bất ngờ. Bà này nói là qua Tinder, bà ấy nhận được rất nhiều cơ hội việc làm, kiểu có người giới thiệu công việc cho ấy. Ngoài ra nhá, từ Tinder nhá, mình còn có rất nhiều những cái cơ hội xin việc cơ, tức là có người giới thiệu công việc cho này. Nên là sau khi nghe đoạn đấy thì tôi kiểu thế sao không đi làm đi? Qua những gì bà này kể nhá, thì tôi đánh giá là việc kiếm tiền trên Tinder nó không bền vững đến vậy ấy. Kiểu đâu phải lúc nào cũng kiếm được tiền đâu đúng không? Chẳng nhẽ bà này sợ đi làm à? À, hình như có thời điểm bà này sợ đi làm thật. Có một thời gian mình bị sợ đi làm, và cứ mỗi khi mình nhìn thấy CV là mình bị trầm cảm, và cái cảm giác trauma nó lại ập về những cái tháng ngày đi làm. Mà có khi bà này cũng chẳng muốn đi làm đâu, nên là sao cũng được. Ôi, nhưng mà bây giờ mình nghĩ lại, mình mới thấy là ngày xưa mình đã có nhiều trò đến như thế nào. Mình nhanh nhạy những cái thứ như thế này cực. Khi mà rơi vào đường cùng rồi ấy, bạn không còn cách nào khác ấy. Mình nghĩ lại mình cảm thấy mình thật sự là một con người rất là thông thái, rất là thông minh ấy. Đúng là từ trên trời rơi xuống ấy. Thật sự rất là tự hào về bản thân vì mình có thể xoay sở qua được cái khoảng thời gian đấy. Mình kể ra ở đây là để cho các bạn biết mình đã từng sống như thế nào thôi nhé, chứ không phải là bảo các bạn đem đi áp dụng đâu. Đừng như thế, không thì mọi người lại nói là mình đi truyền bá những cái thứ mà nó không chính đáng, hoặc là những cái thứ mà nó độc hại, hiểu chưa? Dù sao thì cũng hy vọng các bạn đã có một khoảng thời gian vui vẻ khi mà đến với mình. Cuối cùng thì bà này dành ra một khoảnh khắc để tự sục về quá khứ của mình, nói về việc bà này nhanh nhạy trong việc kiếm tiền đến mức nào và có thể nghĩ ra được mấy trò để luồn lách khi bị rơi vào đường cùng ấy, rồi tự nhận bản thân mình là một người thông thái, thông minh từ trên trời rơi xuống, và thực sự rất tự hào về bản thân vì đã làm mấy trò này trong suốt mấy năm, nhưng đồng thời cũng bảo mọi người là đừng áp dụng những cách kiếm tiền này. Các bạn có thấy nó hơi mâu thuẫn không? Kiểu bà này vừa công nhận những gì mình làm là không chính đáng và độc hại, nhưng đồng thời lại tự hào và cho rằng bản thân mình là một người thông minh vì đã nghĩ ra mấy cách kiếm tiền đấy. Thế là thế nào? Và tôi nghĩ là sau khi xem xong video này thì đa số sẽ không vui vẻ lắm đâu. Đợt đấy bà này bị ăn liên hoàn phốt luôn mà. Câu hỏi lớn nhất của tôi sau khi xem xong video này là tại sao bà đấy lại quyết định quay video này? Tôi hiểu một điều là không phải ai cũng có quá khứ trong sạch, nhưng nếu chuyện đã xảy ra lâu rồi và không có ai bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi nó thì bà đấy có thể quên nó đi và sống tiếp mà. Có ai bắt bà đấy phải kể hết những thứ mình đã làm khi rơi vào đường cùng thế này đâu. Ý là ai hỏi? Ý là ai hỏi? Ý là ai hỏi? Ý là ai hỏi? Dù sao thì nếu các bạn thắc mắc là bây giờ bà Kimmy này đang làm gì thì đây, bà này vẫn làm YouTube dưới cái tên là Nhà Giả Kim. Và tôi không biết các bạn như thế nào nhé, nhưng nhìn vào một số video này làm tôi nhớ đến video bà này nói về những cách kiếm tiền trên Tinder ấy. Ví dụ nha, làm gì để có thu nhập và vẫn tự do di chuyển nhiều nơi? Quẹt Tinder. Kiếm tiền đúng cách và có đạo đức? Quẹt Tinder. Ai sinh ra cũng cần đi làm, nhưng mà làm gì? Quẹt Tinder. Có một số video mà bản thân tôi thấy nó hơi bị mâu thuẫn ấy, như ở đây chẳng hạn. Cái thumbnail nói là không dựa vào đàn ông, nhưng không phải là bà này đã từng sống nhiều năm dựa trên tiền của đàn ông trên Tinder. Và có một số video khác nó kiểu ngẫu nhiên vãi luôn ấy. Các bạn nhìn em, cắt tóc liệu có đổi đời, thở đúng cách để thực sự sống khỏe mạnh và tỉnh thức. Damn bro, giờ còn dạy cách thở luôn à. Quả trứng có trước hay con gà có trước? Tại sao người đồng tính thường tài giỏi? Ui, thật à? Cái này mới biết. Nếu đến bây giờ không còn ai nói về bà này nữa thì tôi đánh giá là bà này tẩy trắng khá là tốt đấy chứ. Nếu video này mà được đăng vào năm nay ấy, thì Xuân Ngọc và Nguyễn Đức Hải sẽ chỉ còn là cái tên thôi. Đây mới là Rich Better mạnh nhất lịch sử này. Nếu bạn có hứng thú với kênh này thì hãy cho bà ấy một lượt đăng ký. Tại sao không? Và đó là tất cả những gì tôi có để nói về bà Kimmy này. Nếu các bạn thấy video này hay thì hãy để lại một like cũng như là đăng ký kênh và tham gia vào server Discord của tôi nhé. Tôi sẽ để link ở phần bình luận được ghim phía dưới. Và sắp tới tôi sẽ có một video chỉ dành cho hội viên thôi, bởi vì nó hơi bị freaky quá ấy. Nên là nếu ai có hứng thú thì có thể mua để ủng hộ tôi nhé. Sắp tới tôi dự định sẽ bán những ảnh bìa album mà tôi thiết kế được trong server của tôi, nên là nếu ai có hứng thú thì có thể check qua nhé. Vào thời điểm tôi đăng video này thì chắc năm 2025 cũng sắp hết rồi, nên là chúc các bạn một năm mới vui vẻ và thành công trong sự nghiệp nhé. Cảm ơn vì da đen.